Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ một món bánh truyền thống của người Pháp thường được làm trong dịp lễ Giáng sinh. Bánh dịch sang tiếng Việt có nghĩa là chiếc vương miện. Cách làm thì cũng đơn giản, không có quá khó mà bánh rất là thơm ngon. Bây giờ mình cùng vào bếp nướng bánh với Diễm nha. Đầu tiên mình sẽ đi làm cái phần marzipan trước. Mình cũng có thể mua marzipan làm sẵn ha. Thì Diễm có 120g bột hạnh nhân, 100g đường bột. Mình dùng cái phới lòng và mình sẽ trộn cho đường bột và hạnh nhân nó thật là đều với nhau. Nếu mà mình mua cái marzipan làm sẵn thì cái hàm lượng của hạnh nhân ít nhất phải là 50% mới ngon ha. Ở đây Diễm có một cái lòng trắng trứng Diễm cân được 33g. Mình cho vào hết luôn ha, và mình trộn lên cho thật là đều. Khi mà mình thấy nó đều thì bắt đầu mình lấy tay mình nhồi. Nếu mà mình nhồi mình thấy là nó hơi bị nhão thì mình cứ cho thêm bột hạnh nhân vào, không có sao hết. Nhồi cái này thì cũng nhanh lắm ha. Quan trọng là mình thấy cái khối marzipan nó kết dính lại và nó có một cái độ dẻo mềm, đừng có cứng quá cũng không có ngon. Như vậy thì mình lấy cái màng bọc thực phẩm mình bọc cho nó kín lại và mình để cho nghỉ ở nhiệt độ phòng 1 tiếng. Sau 1 tiếng là mình có thể dùng được. Bây giờ Diễm đi chuẩn bị cái phần bột. Ở đây Diễm có 80g bơ lạc, mình cho vào một cái nồi nhỏ. Tiếp theo là 15g đường, 4g muối. Và Diễm dùng 200ml sữa tươi không đường. Còn nếu mà bột của mình khi nhồi mình thấy khô quá thì mình có thể tăng thêm từ 10 cho tới 20ml sữa nữa. Bắt cái nồi lên bếp thì mình bật cái lửa lớn nhất và mình làm cho cái sữa này nó nóng lên để bơ nó tan đó. Đó, mình khuấy đều cho tới khi mình thấy sữa nó có cái khói bốc lên thì mình nhắc khỏi bếp. Mình tiếp tục mình khuấy cho bơ nó tan ha. Sau khi mà nó tan hết bơ rồi thì mình để ở đây cho nó nguội bớt, tại bây giờ sữa còn nóng lắm. Diễm đi chuẩn bị cái phần bột khô thì Diễm có 400g bột bánh mì. Ở Việt Nam thì mình nên dùng bột số 13 sẽ ngon hơn. Diễm cho vào 10g đường vani, nếu mà mình không có thì mình cho 1 muỗng cà phê tinh chất vani, 8g men nở không kích hoạt. Mình dùng cái phới lòng mình trộn cho cái hỗn hợp khô này nó thật là đều với nhau. Sữa thì mình để cho nó nguội bớt mình dùng ngón tay mình kiểm tra mình thấy nó ấm chứ không phải là nóng nha. Cái nhiệt độ chuẩn là từ 30 cho tới 37 độ thì giúp cho cái bột của mình nó nở nhanh hơn. Mình cho một lòng đỏ vào hỗn hợp bơ sữa này luôn và mình khuấy ra cho cái lòng đỏ này nó tan, rồi mình cho vào bột. Diễm thấy nếu mà để mình trộn bột cho nó dễ đó thì lúc nào mình cũng nên cho cái hỗn hợp khô và hỗn hợp nước vào, mình trộn bằng tay cho nó hòa đều với nhau rồi mình mới bắt đầu mình cho vào máy mình nhồi. Còn nếu mà mình nhồi bằng tay thì mình để cho bột nó nghỉ 10 phút sẽ nhồi dễ dàng hơn. Hôm nay Diễm nhồi bột này bằng máy ha. Cái cách chia sẻ nhồi bột bằng tay thì Diễm cũng có chia sẻ trước đây trong nhiều video, mình có thể tham khảo. Nhồi máy thì mình cứ bật cái tốc độ thấp ha. Máy Diễm có 6 số thì Diễm để số 1 và mình nhồi trong khoảng thời gian 15 phút. Bột này thì mình không cần phải nhồi nhiều ha. Nếu mà mình nhồi bằng tay thì thời gian cũng khoảng 15 cho tới 20 phút. Khi mà mình thấy cái khối bột nó kết dính ha, nó dẻo, nó mịn. Để Diễm cầm lên thử. Đó, mình thấy nó mềm ha. Và mình vo lại mình để trong tô kiểm tra thì mình nhấn vào mình thấy nó có một cái độ đàn hồi tốt là bột mình nhồi đạt. Mình sẽ đi lấy một cái khăn ẩm mình đậy lên bột và mình để cho bột nó nở gấp đôi thì thời gian khoảng 45 cho tới 60 phút. Bây giờ Diễm đi chuẩn bị cái phần bơ để mình làm cái nhân bánh. Thì Diễm có 80g bơ lạc mình để mềm. Diễm lấy bơ từ tủ lạnh rồi mình cho vô trong lò vi sóng 20 giây thì nó mềm được như vậy. Mình sẽ bào vỏ của một cái trái cam cho nó thơm thì mình chỉ lấy cái phần vỏ bên trên thôi nha, không lấy phần vỏ trắng nó sẽ bị đắng. Tiếp theo là 40g đường. Mình trộn cái hỗn hợp này lên cho nó đều ha, cho đường nè, bơ với cái vỏ cam nó đều với nhau. Sau đó mình sẽ cho bột mì. Thì bột mì Diễm dùng cái bột bánh mì luôn là 20g. Rồi mình cũng trộn lên cho thật là đều. Vậy là mình xong cái phần bơ để làm nhân. Bây giờ mình đi chuẩn bị cái trái cây khô. Thì trái cam hồi nãy đó Diễm sẽ vắt ra.
Mình đông 100ml nước cam ha. Tiếp theo mình cho nho khô vào mình ngâm thì Diễm có 40g. Ở đây Diễm có 80g mơ khô, thì tùy mình ha, nếu mà mình không có thì mình sử dụng nho khô không cũng được, hoặc là mình sử dụng cái trái Nam Việt Quất cũng rất là ngon. Mình cắt ra cho nó nhỏ ha, cái kích thước thì bằng với cái nho khô là được. Và mình trộn lên đều á, mình để ở đây cho nó nghỉ 30 phút. Để cho cái phần nhân nó thơm ngon hơn nữa thì Diễm sử dụng thêm 50g hạt óc chó. Mình xem cái hạt nào mà nó còn to thì mình cắt ra cho nó vừa ha, cái kích thước thì bằng cái trái nho khô là được. Đây là bột sau 60 phút, nhiệt độ nhà của Diễm bây giờ là 21 độ C thì mình thấy nó đã nở gấp đôi nè. Bây giờ mình mang ra mình tạo hình. Thì lấy cái cục bột ra, mình không nhồi thêm nha. Đó, mình để cái mặt trên của bột xuống dưới. Rồi bây giờ mình lấy cái cây cán bột á, mình cán ra. Mình sẽ cán theo cái chiều dài cho nó dài ra trước ha. Đó, rồi khi mà cái chiều dài nó vừa đủ rồi thì bắt đầu mình mới cán cái chiều ngang. Thì cái kích thước của nó là hình chữ nhật 45 x 35 cm á. Sau đó mình mới lấy cái hỗn hợp bơ á, mình thoa thật là đều hết lên trên cái mặt bột luôn. Lớp bơ ngay giữa như vậy giúp cho cái bánh nó thơm á, và khi mình cắt bánh ra nó có nhiều lớp rất là đẹp. Sau khi thoa đều hết bơ thì mình lấy trái cây khô đó, mình vắt nhẹ ha cho nó ráo bớt nước rồi mình rải đều lên. Sau đó mình sẽ cho hạt óc chó ha, mình cũng rải thật là đều. Rải đều hết rồi thì mình đi chuẩn bị cái phần marzipan. Diễm sẽ dùng một cái tờ giấy nướng bánh ha, Diễm lót bên dưới và mình lấy cái marzipan này ra, mình cán ra cho nó có kích thước khoảng 30 cho tới 20 cm là được. Đó, mình cứ cán mỏng ra thôi, nó mềm thì mình rất là dễ cán. Rồi mình mang cái marzipan này á, mình để lên bánh. Theo cái công thức gốc á, thì xài cái lượng marzipan này rất là nhiều thì Diễm thấy nó ngọt quá đi. Diễm có giảm lại thì Diễm thấy nó vừa ăn hơn. Rồi bây giờ mình cuộn bánh lại thì mình cuộn hơi chặt tay tí xíu nha. Cứ cuộn đều là được, rất là dễ, không có khó. Bánh này lần đầu tiên làm thì Diễm thích lắm tại vì nó thơm. Nhưng mà khi ăn thì ngọt quá ngọt đi, nên là Diễm có bớt lại lượng đường rất là nhiều trong công thức thì thấy vừa ăn hơn. Bây giờ mình chia cái khối bột ra làm đôi theo cái chiều dọc ha, và mình chừa cái phần đầu nó lại tí xíu. Đó, mình chia sơ trước như vậy cho mình dễ cắt á, như vậy nó đều hơn. Sau đó mình sẽ quấn hai phần bột này lại với nhau. Lúc mà mình quấn á, mình cứ kéo cho cái bột á, nó dài ra tí xíu thì cái bánh của mình á, khi mà mình vòng nó lại thành một cái hình tròn á, nó đẹp hơn. Đó, mình túm lại sơ sơ ha. Rồi mình lấy cái dĩ nướng bánh á, mình lót ở bên dưới là tờ giấy nướng bánh, rồi mình di chuyển cái bánh này qua. Rồi lúc này á, mình mới chỉnh lại nha. Mình nên chừa cái khoảng trống ngay giữa nó nhiều nhiều, tại vì cái bánh đó mình nướng nó sẽ nở thêm nữa. Đó, vậy là mình xong thì mình sẽ để cho bánh nó nở gấp đôi ha. Thời gian khoảng 45 cho tới 60 phút rồi mình mới mang đi nướng. Thì sau khoảng 40 phút á, Diễm sẽ đi bật lò. Mình làm nóng lò 2 lửa trên và dưới, nhiệt độ là 200 độ C, 392 độ F. Đây là bánh mà Diễm đã ủ được 45 phút. Để kiểm tra bột nó nở đạt hay không á, thì mình dùng cái ngón tay mình ấn vào, mình thấy bột nó mềm ha, và nó không có cái độ đàn hồi á, là cái bánh của mình đã nở đạt. Mình mang đi nướng. Diễm đặt cái bánh ở đảnh thứ 2 của lò từ dưới đếm lên, và mình nướng ở cái nhiệt độ 200 độ C, 392 độ F trong vòng 30 phút. Sau khoảng 20 phút á, thì mình nên kiểm tra bánh. Nếu mà mình thấy cái mặt bánh nó quá vàng á, thì mình lấy cái giấy nhôm á, mình đậy lên trên. Và mình tiếp tục mình nướng ha. Nướng đủ 30 phút á, thì Diễm thấy cái bánh nó mới chín ngon. Nếu mà lò mình chỉ có cái chức năng quạt á, thì mình sẽ nướng nhiệt độ thấp hơn 20 độ C nha. Bánh chín á, thì mình sẽ mang liền ra khỏi lò và mình chuẩn bị 2 muỗng canh mật ong á, và mình thoa đều lên bánh. Theo công thức gốc á, thì mình sử dụng cái mứt mơ, nhưng mà có thể nhiều bạn không có mứt mơ nên mình sử dụng mật ong cũng được ha. Còn nếu mà có mứt mơ á, mình thoa lên nó lại càng ngon hơn. Rồi mình rắc thêm khoảng 2 muỗng canh á, hạnh nhân cắt lát lên. Sau đó Diễm trộn 40g đường bột với 8g sữa tươi để làm cái glaçure á, mình cho lên bánh như vậy, làm cho cái bánh của mình nhìn nó hấp dẫn hơn nữa. Vậy là mình đã hoàn thành xong chiếc bánh vương miện rất là thơm ngon.
Bánh này á, thì mình để cho nó nghỉ 1 tiếng là mình có thể ăn được ha. Và mình nên ăn trong ngày, tại vì để khoảng 2-3 ngày thì nó bị cứng, nó không còn ngon nữa. Nếu mà ăn không hết á, thì mình cứ cất trong tủ đông đá đó, khi ăn thì mình lấy ra vẫn rất là ngon. Đó, mình nhìn bên trong ha, bánh xốp mềm và cái lớp marzipan ăn chúng á, nó dẻo dẻo ngon, đặc biệt lắm luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với món bánh này nha. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.